Phật thuyết kinh A Di Đà. The Buddha speaks of Amitabha Sutra. Tôi nghe như vậy. Một thuở nọ, Đức Phật ở tại nước Xá Vệ, trong vườn kỳ thụ cấp cô độc, cùng với Đại Tỳ Kheo Tăng 1250 vị, đều là các bậc Đại A-la-hán mà ai cũng quen biết, như là trưởng lão Xá Lợi Phất, Ma-ha Mục Kiền Liên, Ma-ha Ca Diếp, Ma-ha Ca Chiên Diên, Ma-ha Câu Hy La, Ly Bà Đa, Châu Lại Bàn Đà Già, Nang Đà, A Nan Đà, La Hầu La, Kiều Phạm Ba Đề, Tân Đầu Lô Phả La Đọa, Ca Lưu Đà Di, Ma Ha Kiếp Tân Na, Bạc Câu La, A Nậu Lâu Đà và các đại đệ tử khác như vậy, cùng chư Bồ Tát Ma Ha Tát, Văn Thù Sư Lợi Pháp Vương Tử, A Dật Đa Bồ Tát, Càn Đà Ha Đề Bồ Tát, Thường Tinh Tấn Bồ Tát và các đại Bồ Tát khác như thế, cùng với Thích Đề Hoàng Nhân và vô lượng chư thiên đại chúng đồng câu hội. Lúc bấy giờ, Phật bảo ngài trưởng lão Xá Lợi Phất: từ đây về hướng Tây, vượt qua 10 vạn ức cõi Phật, có một thế giới tên là Cực Lạc. Trong cõi nước ấy có Đức Phật hiệu là A Di Đà, hiện đang thuyết pháp ở đó. Này Xá Lợi Phất, vì sao cõi nước kia tên là Cực Lạc? Chúng sanh trong cõi nước ấy không có các khổ, chỉ thọ những điều an vui, cho nên gọi là Cực Lạc. Lại nữa, này Xá Lợi Phất, Cực Lạc quốc độ có 7 lớp lan can, 7 lớp lý văn, 7 lớp hàng cây, đều do 4 thứ châu báu bao quanh dốc vòng, cho nên cõi nước đó tên là Cực Lạc. Lại nữa, này Xá Lợi Phất, Cực Lạc quốc độ có ao 7 báo, với nước 8 công đức tràn đầy trong ấy. Đế ao dùng toàn là cát vàng để trải làm đất. Các bậc thềm ở 4 phía đều do vàng, bạc, lưu ly, pha lê hợp thành. Bên trên có những lầu cát cũng do vàng, bạc, lưu ly, pha lê, sa cừ, xích châu, mã não dùng để trang sức. Trong ao có hoa sen to lớn như bánh xe, màu xanh tỏa ánh sáng xanh, màu vàng tỏa ánh sáng vàng, màu đỏ tỏa ánh sáng đỏ, màu trắng tỏa ánh sáng trắng, thơm khiết vi diệu. Này Xá Lợi Phất, Cực Lạc quốc độ thành tựu công đức trang nghiêm như thế. Lại nữa, này Xá Lợi Phất, cõi nước Phật kia thường trỗi nhạc trời, vàng kim làm đất, ngày đêm 6 thời mưa hoa trời Mạn Đà La. Chúng sanh trong nước đó thường vào buổi sáng sớm lấy những túi vải đựng các thứ hoa vi diệu, đem cúng dường 10 vạn ức Phật độ ở phương khác. Khi đến giờ thọ trai, họ liền trở về cõi nước mình, dùng cơm xong rồi đi kinh hành. Này Xá Lợi Phất, Cực Lạc quốc độ thành tựu công đức trang nghiêm như thế. Lại nữa, này Xá Lợi Phất, cõi nước đó thường có các loài chim với nhiều màu sắc, xinh đẹp lạ thường như bạch hạc, khổng tước, anh vũ, xá lợi, ca lân tần dạ và chim cộng mạng. Những loài chim này ngày đêm 6 thời hót lên âm thanh hòa nhã, tiếng ấy diễn sướng ngũ căn, ngũ lực, thất bồ đề phần, bát thánh đạo phần và các pháp như vậy. Khi chúng sanh ở cõi nước đó nghe được thanh âm này, họ thấy đều niệm Phật, niệm Pháp, niệm Tăng. Này Xá Lợi Phất, ông chớ cho rằng các loài chim này thật là do tội báo mà sanh ra. Tại sao thế? Vì cõi nước Phật kia không có 3 ác đạo. Này Xá Lợi Phất, ở cõi nước Phật kia, ngay cả tên của 3 ác đạo còn không có, hà huống lại có thật. Những loài chim ấy đều do Đức Phật A Di Đà vì muốn cho pháp âm truyền lưu mà biến hóa ra như thế. Này Xá Lợi Phất, ở cõi nước Phật kia, gió thổi nhẹ làm lay động các hàng cây báo và màn lưới báo, phát ra âm thanh vi diệu như trăm ngàn thứ nhạc đồng thời trỗi lên. Những ai nghe tiếng ấy rồi đều sẽ tự nhiên sanh tâm niệm Phật, niệm Pháp, niệm Tăng. Này Xá Lợi Phất, cõi nước Phật kia thành tựu công đức trang nghiêm như thế. Này Xá Lợi Phất, ý ông nghĩ thế nào? Đức Phật đó vì sao hiệu là A Di Đà? Này Xá Lợi Phất, Đức Phật đó có ánh sáng vô lượng, chiếu khắp cõi nước 10 phương, không bị chướng ngại, thế nên hiệu là A Di Đà. Lại nữa, này Xá Lợi Phất, thọ mạng của Đức Phật kia và nhân nhân của ngài dài vô lượng vô biên a tăng kỳ kiếp, thế nên gọi là A Di Đà. Này Xá Lợi Phất, Đức Phật A Di Đà từ khi thành Phật cho đến nay đã được 10 kiếp. Lại nữa, này Xá Lợi Phất, Đức Phật đó có vô lượng vô biên chúng đệ tử thanh văn, đều là những vị A La Hán, không thể dùng toán số mà biết được, còn chư Bồ Tát thì cũng nhiều như vậy. Này Xá Lợi Phất, cõi nước Phật kia thành tựu công đức trang nghiêm như thế. Lại nữa, này Xá Lợi Phất, chúng sanh được sinh về cõi nước Cực Lạc,
đều là những vị bất thối chuyển, trong đó có nhiều vị là nhất sanh bổ xứ. Số ấy rất đông, không thể dùng toán số mà biết được, chỉ có thể nói là nhiều vô lượng vô biên A Tăng Kỳ. Này Xá Lợi Phất, chúng sanh nào nghe được những điều này nên phát nguyện sanh về cõi nước kia. Tại sao thế? Vì sẽ được câu hội một nơi với các bậc thượng thiện nhân. Này Xá Lợi Phất, không thể chỉ có chút thiện căn và phước đức nhân duyên mà được sanh về nước kia đâu. Này Xá Lợi Phất, nếu có thiện nam tử thiện nữ nhân nào nghe nói về Phật A Di Đà và chấp trì danh hiệu hoặc 1 ngày, hoặc 2 ngày, hoặc 3 ngày, hoặc 4 ngày, hoặc 5 ngày, hoặc 6 ngày, hoặc 7 ngày, nhất tâm không tán loạn, người ấy đến lúc lâm chung, Đức Phật A Di Đà cùng các thánh chúng hiện ra ở trước mặt. Khi người này mạng chung, tâm không điên đảo, liền đắc vãng sanh về cõi nước cực lạc của Phật A Di Đà. Này Xá Lợi Phất, vì ta thấy được sự lợi ích như thế nên mới nói điều ấy. Nếu có chúng sanh nào nghe được những lời nói đây nên phát nguyện sanh về cõi nước kia. Này Xá Lợi Phất, như ta hôm nay khen ngợi về sự lợi ích không thể nghĩ bàn công đức của Phật A Di Đà, thì ở phương Đông cũng có A Súc Bệ Phật, Tu Di Tướng Phật, Đại Tu Di Phật, Tu Di Quang Phật, Diệu Âm Phật, hằng hà sa số chư Phật như thế, mỗi vị đều ở cõi nước mình hiện ra tướng lưỡi rộng dài trùm khắp tam thiên đại thiên thế giới mà nói lời thành thật như vậy. Tất cả chúng sanh đều nên tin nhận và ngợi khen công đức không thể nghĩ bàn của kinh được hết thảy chư Phật hộ niệm. Này Xá Lợi Phất, ở thế giới phương Nam có Nhật Nguyệt Đăng Phật, Danh Văn Quang Phật, Đại Diệm Kiên Phật, Tu Di Đăng Phật, Vô Lượng Tinh Tấn Phật, hằng hà sa số chư Phật như thế, mỗi vị đều ở cõi nước mình hiện ra tướng lưỡi rộng dài trùm khắp tam thiên đại thiên thế giới mà nói lời thành thật như vậy. Tất cả chúng sanh đều nên tin nhận và ngợi khen công đức không thể nghĩ bàn của kinh được hết thảy chư Phật hộ niệm. Này Xá Lợi Phất, ở thế giới phương Tây có Vô Lượng Thọ Phật, Vô Lượng Tướng Phật, Vô Lượng Tràng Phật, Đại Quang Phật, Đại Minh Phật, Bảo Tướng Phật, Tịnh Quang Phật, hằng hà sa số chư Phật như thế, mỗi vị đều ở cõi nước mình hiện ra tướng lưỡi rộng dài trùm khắp tam thiên đại thiên thế giới mà nói lời thành thật như vậy. Tất cả chúng sanh đều nên tin nhận và ngợi khen công đức không thể nghĩ bàn của kinh được hết thảy chư Phật hộ niệm. Này Xá Lợi Phất, ở thế giới phương Bắc có Diệm Kiên Phật, Tối Thắng Âm Phật, Nan Trở Phật, Nhật Sanh Phật, Võng Minh Phật, hằng hà sa số chư Phật như thế, mỗi vị đều ở cõi nước mình hiện ra tướng lưỡi rộng dài trùm khắp tam thiên đại thiên thế giới mà nói lời thành thật như vậy. Tất cả chúng sanh đều nên tin nhận và ngợi khen công đức không thể nghĩ bàn của kinh được hết thảy chư Phật hộ niệm. Này Xá Lợi Phất, ở thế giới phương dưới có Sư Tử Phật, Danh Văn Phật, Danh Quang Phật, Đạt Ma Phật, Pháp Tràng Phật, Trì Pháp Phật, hằng hà sa số chư Phật như thế, mỗi vị đều ở cõi nước mình hiện ra tướng lưỡi rộng dài trùm khắp tam thiên đại thiên thế giới mà nói lời thành thật như vậy. Tất cả chúng sanh đều nên tin nhận và ngợi khen công đức không thể nghĩ bàn của kinh được hết thảy chư Phật hộ niệm. Này Xá Lợi Phất, ở thế giới phương trên có Phạm Âm Phật, Túc Vương Phật, Hương Thượng Phật, Hương Quang Phật, Đại Diệm Kiên Phật, Tập Sắc Bảo Hoa Nghiêm Tân Phật, Sa La Thủ Vương Phật, Bảo Hoa Đức Phật, Kiến Nhất Thiết Nghĩa Phật, Như Tu Di Sơn Phật, hằng hà sa số chư Phật như thế, mỗi vị đều ở cõi nước mình hiện ra tướng lưỡi rộng dài trùm khắp tam thiên đại thiên thế giới mà nói lời thành thật như vậy. Tất cả chúng sanh đều nên tin nhận và ngợi khen công đức không thể nghĩ bàn của kinh được hết thảy chư Phật hộ niệm. Này Xá Lợi Phất, ý ông nghĩ thế nào? Tại sao gọi là kinh được hết thảy chư Phật hộ niệm? Này Xá Lợi Phất, nếu có thiện nam tử thiện nữ nhân nào nghe kinh này và thọ trì, cùng nghe được danh hiệu của các Đức Phật, thì những thiện nam tử thiện nữ nhân ấy đều sẽ được tất cả chư Phật hộ niệm và đều được bất thối chuyển nơi đạo quả vô thượng chánh đẳng chánh giác. Vì thế, này Xá Lợi Phất, các ông đều nên tin nhận lời ta và lời của chư Phật nói. Này Xá Lợi Phất, nếu có người đã phát nguyện, đang phát nguyện, sẽ phát nguyện, muốn sanh về cõi nước của Phật A Di Đà, thì những người ấy hoặc đã sanh, hoặc đang sanh, hoặc sẽ sanh về cõi nước kia đều được bất thối chuyển nơi đạo quả vô thượng chánh đẳng chánh giác. Vì thế, này Xá Lợi Phất, trong các thiện nam tử thiện nữ nhân, nếu có ai tín thọ, hãy nên phát nguyện sanh về cõi nước kia. Này Xá Lợi Phất, như ta hôm nay khen ngợi công đức không thể nghĩ bàn của chư Phật, các Đức Phật đó cũng ngợi khen công đức không thể nghĩ bàn của ta
mà nói lời như vậy. Thích Ca Mâu Ni Phật đã làm được những việc rất khó và hiếm có thể ở cõi tam bà, trong đời ngũ trượt ác thế, kiếp trượt, kiến trượt, phiền não trượt, chúng sanh trượt, mạng trượt, đắc quả A Nậu Đa La Tam Miệu Tam Bồ Đề, và vì các chúng sanh nói pháp mà tất cả thế gian đều khó tin. Này Xá Lợi Phất, ông nên biết, ta ở trong đời ác năm trượt, làm những việc khó làm, đắc quả vô thượng chánh đẳng chánh giác, và vì hết thảy thế gian mà nói pháp khó tin này, thật là rất khó. Khi Phật thuyết kinh này xong, Ngài Xá Lợi Phất và các tỳ kheo, tất cả trời người, A-tu-la trong thế gian, sau khi nghe Phật nói, đều hoan hỷ tín thọ, đảnh lễ, rồi cáo lui. Phật thuyết kinh A Di Đà.